nhớ rằng cho nên chỉ cái tin năng trả sẽ được rong share chờ này là cộng đó về trong TV Hmong TV network nào nhớ đâu lúc nào bé cô tàu chờ tới tu và tin năng nhớ đâu Sacramento County và người cô là một sĩ tư và ý tu thay cái lý cho nhớ đâu Sacramento County đó nhớ đâu lúc xong nó cô ấy lúc xong và sai trả thì vậy nó và đầu tụ tin năng cô xã nó này thả kia để có này bao là rong thia thế sẽ là ở đây chỉ muốn nói thì cũng cho nên mù cộng nó cho tôi hoạt chữ sáng nó và người tàu tôi cộng nó bên Hmong TV network thế cộng nó này cái đó nó. Welcome guys. Thank you for coming visiting us Hmong TV network. First of all, let's introduce yourself to the audience. You go ahead first. First of all, thank you so much for having me here on Hmong Network TV. It's a true honor. My name is Thien Ho. I'm an assistant chief at the Sacramento County District Attorney's Office, and I'm running for Sacramento County DA. Thank you. Okay, người cô tôi tiền cho này sẽ đầu tiên là một sai thiên người lúc bây giờ Thien Ho người giờ ý tu assistant là ý tu ba cho tu DA ta xin nói cho họ Sacramento County ta xin nói trên người xã thì người là một sĩ tu ở tu thơ là ý tu DA là tu thơ cái lý cho cho họ Sacramento đấy còn đấy nhớ rằng cho Hmong TV network tàu mô lô sở chơi nhau cho của từ Thien Ho ý tàu tổ cộng vì và mà nó cứ từ answer nó cũng luôn bây giờ Charlie Wang cũng giờ ta xin nó cũng giờ từ white chair campaign cho API nó giờ cho Asian Pacific Islander giờ bây giờ sáng tuần này ACI từ campaign white chair cho Thien Ho chỉ ta nói cũng giờ từ white chair cho Hmong 18 Council Sacramento County cũng giờ từประธาน Hmong Wang Charlie Wang nhớ cho Sacramento County một chỗ sang phía phía ha rong xa tàu tuần G mấy mà nó rong xa tuần G cho ประธาน bị rong xa cái nàoจะxa ta có mà nó ítตัวnó ítตัว把这边就天给一 plan nó ประธาน bị có mua chỉ nụ tàu nè我哩嗰個有no面子個實在係包點呢我來知啲做好亂啦我來知 First of all, most of people don't know what a DA does. Can you explain a little bit what a DA does? Thank you. So a DA, or a district attorney, is the highest law enforcement officer in any county. So what happens is, let's say you have your grandmother is walking down the street and she gets robbed, shoved to the ground, her purse taken. The police show up, they investigate the case, they talk to witnesses, they find the person who committed the crime. They write a police report. They send that to my office. At the DA's office, we review that case. We, as the DA, make the decision whether or not to file charges. We, as the district attorney, will then prosecute that person in court, take that person to trial. The prosecutor's job is to make sure that that person is held accountable, whether it goes to jail or to prison. We, as the district attorney's office, make sure that you are safe where you live, where you go to school, where you go to work, and where you raise your family. Nè, biết mình chỉ cho thì cho lựa DA nó mà ya tu thơ và chữ cái giải lý cho nhớ cho họ chờ và sẽ để nhon đó xử lý nhớ cho Sacramento County đó chỉ tu tới tu chữ tận họ cho cái giải và nhớ cho họ Sacramento County đó mua bị chữ hay thì do hay đến đây mua ít lần bò và tàu cái lối lần nữa tu chỉ là một và tu sa tàu là một món được thân đó tàu là một nhà nửa lu các bọn đó lại tu chứng sử tua chỉ tu chứng sử tôi một tầng chẳng đông tầng đó chỉ cho tu chứng sử mà chỉ cho là một nền chỉ là ya để liệt chỉ cho tu năng tu sa đó đó là mà lại một chẳng đông tầng nữa cho là một trâu nữ chỉ nữ ya tu là một lũ hay thì po chỉ nhỏ thế bộ một tỷ khởi giàu do là một liệt chỉ cho tu tí năng đó tu đi cho họ lử do là một sai chùa cả bây giờ sẽ đợi nhau cho họ lũ rê lũ ròn đó cả tàu cho cái dự phăng thế cho cái thái dương trở lý sẽ được cho cái trời đại. So then, how are you most qualified to become DA in Sacramento? So I've been a DA, I've been a prosecutor for 20 years. After coming to this country as an immigrant and a refugee, I graduated from law school.
As a prosecutor for 20 years, I've tried sex crimes against children. I've tried and handled adult rape cases. I've also prosecuted gang shootings, gang murders. I've prosecuted hate crimes. And on top of that, I have been a homicide prosecutor for 4 years, where I prosecuted the Golden State Killer. That is the most notorious serial killer in the entire history of the state of California. He killed 13 people, raped upwards of 50 women, and committed 120 burglaries. I prosecuted that case. On top of that, I supervised our gang team, and I am now a chief in the office where I help manage an $85 million budget and supervise and have supervised hundreds of prosecutors in my career. So my qualifications are extensive. In the courtroom, trying nearly 100 jury trials, in the executive room, in the classroom, and in the community. Cô tôi nương ai thì nương xã lý cha thế nương xã lý cha thì học lý cha nương thiên lý và chỉ nhau là một và tụ thơ cứ lý cho nhau cho họ Sacramento County đó nương tàu biển mình chỉ cho thì nương tàu tua đó lúc chuẩn bị cả nó cũng những tụi nương thằng nào cho thì ta xem mà tàu can đó cô tàu là một cái trái lý cho thì trên này cô tàu là một ấy tôi cứ lý cho và sở chế trồng phương địa tu nhất là họ Sacramento đó tàu là một hành tàu trồng plau là một lỡ và thiên này cô tàu ý trồng plau là chập lại cô giờ là một hải chọn để tụ tin năng và lại hồ để Golden State Killer đó này cô giờ tàu là một tụ tin năng đó này cô giờ tua cổ pe tụ tin năng tua thiên và tàu là một mỏ đắng là dọa đắng là lý trí cho tự lăng năng đó chỉ nữ do tụ và tàu là một hải trồng plau đó là một sở chế để sáng thiên Sacramento đó là một nhà chỉ cho tụ tin năng đó sang đó này cô tàu là một qua tụ thay cho để cho tin năng qua hậu lử nhất cho họ district attorney là DA office đó sai xử lý qua tụ tin năng thì này tàu là một sai xử nhẹ cho nhẹ sĩ nhất cho county đó cho lý gì cho chi miền liền nhẹ đó này cô ấy tụ sĩ phước kia cho cái trái lý cho thì chỉ hai plo hai đô là một sai nhẹ sai chia là một khen đó nên tranh tài tiền nữ nhưng mua bằng sự giàu cho nên là thế là sao tiền nữ do tụ chỉ nhau là một tổ chức hậu luyện đấy. For now, what do you view as the biggest issue facing Sacramento in terms of law? I think the biggest issue facing Sacramento and many communities are the same thing, one of which is gun violence. We have had an increase in homicides, robberies, gun violence in the last 2 years. Additionally, we have a homeless problem as well, where people are living on the streets, dying on the streets, and just affecting the community, the businesses, the schools in the area around the homeless encampments. So the gun violence and also the homeless crisis are the two big things that Sacramento faces. Cô nôn thì nữ trở lên nữ bỏ này có tên mình lo chấp lại thì nó nhót cho họ lú rê Sacramento nữ là một sở chế ở tụ cứ lý cho nó có tên mình lo chấp lại hết chi cho nên cô tôi là một thằng mình chỉ cho họ thì tại sao nó mà có tên mình lo cô giờ sĩ bỏ là một sĩ tua là một tua nâng nhót cho họ Sacramento đó thì ý có tên mình cô giờ cho nâng nhót trong tàu kế là chỉ một chế nhót đấy ở họ nó cho tiến hành nhót trong tàu kế to lấy nhót trong tàu kế tua trong tàu kế thì họ nói giờ họ tên mình lo chấp lại nhót cho họ Sacramento đấy đó một nó của cô là một nôn mình chỉ cho họ thì tại sao nó mua tôi sao tôi nhìn tàu cho họ chơi tàu rò nó chỉ hay nhót trong lúc rò từ ấy do liên đó nhót trong Sacramento này nữ họ do là một lý do họ được nói đi chả. My next question to you is, crime is now rampant in most cities, particularly big cities such as Sacramento. If you become the district attorney there, what would you do to solve that? Definitely. We need to start with accountability. We need to hold people who commit violent crimes, whether they be robberies, murders, shootings, rapes. We need to hold those people accountable. And what does that mean? That means that they are taken to court, that they are prosecuted, and if they commit those violent crimes, they're going to spend time in jail or in prison. Now, what we also need to do, though,
is we need to work on prevention and intervention, meaning that we need to work with our juveniles, our young people, to make sure that they don't end up in trouble. We need to work on services and accountability, but at the same time making sure that people who commit crimes are held accountable, and when they have finished their time in jail, that they get the services and the reentry services and the supervision that they need not to recommit those crimes. In regards to homelessness, we need to really work on mental health and drug addiction, making sure that those people that are homeless receive those treatments to make sure that we can get them off the streets so we can deal with their mental health and drug addiction and put them in housing. Nhớ đồ ta xin nói cho nên cô hay thì tê mình lo có nó mà tư vị do hay tía muốn đầu tụ tin hình cô giờ chỉ mua cái bát dầu xử lý và cho tin hình và mua tê mình đào đồ lấy luôn nành đỡ chỉ xả lại thì khó cho đời cho tê mình nó mà do tàu là một ba và đời cho tê mình và tin hình lưu chỉ mình bể đời do tàu thiệt cái bát đồ lấy thế do tàu thiệt hậu lử đồ lấy quá thì khó nói cho khó và xả tàu thì đời cho mình nó. You know, some people view the California laws. I'm not sure about Sacramento laws, but Sacramento is part of California. Some people feel that the laws are too lenient. Other people think that the laws are too harsh. What do you think about the laws in California? Well, I think we need to look individually at the laws. For example, domestic violence is not a violent crime under the law in California, and it needs to be. And in regards to gun violence, stealing a gun in California is a misdemeanor. It used to be a felony, but right now stealing a gun is a misdemeanor. Just like if somebody stole your garden hose, which is only worth $20. The fact of the matter is most of the violent crimes involving guns that happen in the state of California are guns that are stolen from your homes, stolen from your businesses, stolen from your cars. So we need to make sure that there is accountability in those areas. Those are some of the changes in the law that I would propose. Cô nó hạt địa ít xe tin năng mà sao để lúc sang California nó chỉ cho cái trái sống đông lại ít xe cô đó để cho cái trái họ California nó cô ăn đủ đông lại ô lên xã里trái này cô đó để cái trái nó mà nhớ trong đời xe và nhớ trong sản từ thế nhớ trong họ tư ít họ tới mình mà cô xã là hay tía tại vì nó ít cho trái chỉ cô sống đông lại thế xử lý thì có nhiều ít ra phỏ giá thô là mua lợi cho để có nhiều lo lượng tụ tráp phỏ nó mà giờ ít lúc chỉ lọ ta chỉ tại nó có nhiều lượng tráp phỏ nó chỉ lúc chỉ lúa ý rằng gầu li có nhiều lúa cho lúa chó đầy sư chỉ bây giờ trong nó chỉ xã hay thì cho tàu mua cho tin hành và là mù và tu sa tu nhiều nó cho tàu mua chỉ có phỉ trở li khó là uống đấy okay next questions you know you yourself were a refugee from Vietnam during the war, like many Hmong people are. We were refugees from the Vietnam War. At that time, we were always running for our lives. Now that we're in this country, a lot of people think it's pretty secure. What do you think, or why do you think people in this country, we're refugees, we're here, why do we need to participate in the law or and transforming the community that we live in? Definitely. So I was born in Vietnam, and in 1975, when Vietnam fell to the communist north, they came in and they arrested my uncle. The communists did, because he worked for the South Vietnamese government. Without a judge, without a jury, without a prosecutor, he was sent to a re-education camp where he was tortured for 7 years. So in 1976, my parents and I and my little brother, we escaped Vietnam on a fishing boat as refugees. We were rescued after running out of gas, food, and water on the ocean, and were in a refugee camp in Malaysia for 6 months. So when we came to this country, we realized that we came to this country for the freedom, for the American dream. And part of it is, this country is our country. We are Americans as well. We don't forget that we are refugees, that we are immigrants, that we are either Vietnamese or Hmong Southeast Asians. We are brothers and sisters from that area. But this is our country now, and we need to be able to participate in our country and make sure that our voices are heard. That's why it's important
that we vote. That's why it's important that we have leaders in this country that have our culture and that have our experiences, because we need to have our voices heard, because this is our country too. Nôn mình chỉ cho có nên thế thì năng thật trò nhà lý bé sẽ đợi bé giờ hãy cho cái kiểm tra thì bé tôi đi cái kiểm tra tôi đâu tới cho mình cả nó lại giờ mà bị tại sao nó cho thầu u thì béยังcho cái kiểm tra thì cũng chơi là hoàn đầu giờ vì lý do bé họ chỉ nhỏ họ có làm một lông luôn năng nhưng đâu tới cho mình cả nó mà nếu cô tàu hai tía tránh tía thì này tôi năng thằng là tôi tròn này dù nhớ đâu tới cho nhá là mà nhớ đầu tiên là thì lúc sáng đó chỉ tạm giống một cái lý cho chỉ tạm giống một tụ tăng xếp bao lý lo xả liệt chỉ lý trả cho dù lo chỉ lý liệt nên tụ chính giờ kia tao cho một trâu chỉ dài để chỉ một năng từ chỉ một trái tụ bao đồ là một cái chỉ cho nơi lý nửa chỉ là thế tao kia tua mũวันนั้นท่านtrò tôm cho đó tới chemical cả nó bây tôi cho đó chemical nó là bây nhớ trong lúc tới chemical nó thì bây tôi dùng cho cái chia sẻ nhớ trong tới chemical nó hay tíaในการตัวเกี่ยวเชื่อในการตัวเกี่ยวบส่วนเดียวย้อนจ้องให้ตัวเป้จู่ได้อเมริกาเนาะจะเป้ยันหนึ่งอเมริกาเลยไอ้ลูกเต้เชยเนาะจะเป้ยันตัวรอสีขอบเทีย Alright Tim now when is the election and who can vote? First of all, the election is on June 7th of this year, June 7th. It's 39 days away and the election will be over then. There's only 2 of us running for district attorney. So the election will be over then. In terms of who can vote, it is anybody who is a registered voter in the county of Sacramento, in the entire county of Sacramento. Nôn cho cái sải trà nhớ đầu thổ từ thế nhớ đầu khá từ lần từ thế là một sải trà tàu nếu cô tàu hay tiệt nhớ đầu Sacramento nè giờ đến nay ít tu tin năng nhớ đầu Sacramento County cho cái xảy ra do chủ sĩ nhớ đó nút tỷ xa lu trâu liên tu nọ lấy chỗ mà ô tô nửa thế ít tuần đầu xứ chỉ lần từ giờ tụi tàu xuân đầu chỉ lần từ giờ tụi dân là xứ do chỉ làm một trâu thổ lúc có ít liên tuần đầu lại chỉ giờ lên nó họ nói thế họ chẳng tranh do ai tiền nè ít tuần tin năng và chẳng chỉ tàu tăng bê cho nên tàu một tăng bê là một xảy ra giờ thì nên tăng bê là chỉ cho trong nút tỷ xa thời giờ nút tỷ xa lúc trâu liên tu giờ lúc sợ nên một xảy ra đến năm bây giờ cũng là một đợt Charlie khi sẽ về làm nó có tốt nào chọn là cái gì chẳng xuất lại ở trong đó họ cũng tốt mà nó cũng cho từ assistant chief Thien nó tốt mà nó mà giao vì họ ta bên Mount Sacramento bên mua ít cho những hữu bên hoa 18 council là Mount Sacramento leader cũng giờ từ phụ lòng cho hữu làว่าแชร์ละตัวตัวหรือเธอชื่อตัวไปจากมองเงาสักคนเขาตีเนื้อวีเราเขาแต่เป็นลุนย้อนเดลุนหูละแต่สิเป็นกูจะต่อสารไปต่อ DA office ไปจากมองเงาหูสักคนเขาตีจะต่อมั่ว resource access เราจะต่อมั่วฝีจั่วเกิดมาเป้าจูจะกิริชอยอดเราต่อ DA district DA office อย่าเล่นแต่นู่นเนาะตัวnày cái tụi nó cứ là Thien Ho ra Thien Ho thì giờ ít tụi cứ thì tụi chụp bây giờ thấy cho mong như hồi giờ ta thâu tụi cái giờ luôn sai cho này ta tụi chụp bây giờ mong thẳng bây giờ mong thấy cho thẳng ni ba tụi khen là chụp bé ha ni sáng lụt la của tao lúc xưa nó thì giờ bé của nụn nó tao giả chứ ni giờ ít tụi cái bé giờ thấy cho những hồ Sacramento giờ mong nó bé bù rong bé lụt ba chỗ này giờ lên đó bé cú sáng của bé chế mong nhỏ mua cho cái nhỏ nó tụi nó thọ khá là mấy cho bé xây rồi cho cứ cho ti cái những hồ Sacramento County nó từ số cho mỗi mấy số bỏ là giờ mấy vote cho Thien Ho nè giờ lên đó nó cũng sẽ lấy cho những tổ bé Sacramento County Sacramento tổ cho Fresno nó tổ từ cho hồ trong Mount TV nó có bé bù thông à tại mấy lúc đấy từ lên từ nhá khó từ là bé bù để thọ bé hà tổ khá đó chế tổ này nhá hồ Sacramento cái tổ bù bé khó TV nó mua cái bán chỗ vì nó họ biết cho thấy cho hồ bù rong ha biết sai ha ta nếu giờ tụi bé chỉ sang ha nếu sở chế tàu đó bé cho tổ này chờ cầm bùa minority ha nếu bảo tụi bé mong họ culture process rong giờ lên đó ít tụi này nó giờ bé sai trái tàu là bé mua họ cái cha sa ha ta nếu bán chỗ tàu bé giờ lên lúc nó cũng sẽ cho nên tổ nó
đền đàn ta cú ya tu lử thao để biết chế mong nhau hồ Sacramento County thì cú sẽ là cho nên tu thần nó tu kha của tờ đó của bên mong tàu bù ta ít tu này lu sửa chế bên giờ linh từ nó của mẹ giờ ta thầu tàu là bên sau là mỗi cái cha sa này giờ ta cú tu nó nói giờ ta bên một lần chi là mẹ tí to tàu cú cho lúc chơi ta ta xin nó cú chơi giờ nên tu lử thao chữ là lúc campaign cho bên giờ nên Asia ở trong đó qua đó có thì do lý giải có thiên chân nữa thì do hai tên tàu và từ địa đó nữa họ bỏ tàu lặng đã chỉ là bên mong giờ tàu đã chỉ dùng sơn là bắt tham bị dùng sơn cần cái chỗ luôn nè khó cái bé chỉ sa bé chỗ thời cho chủ cái cầu gì sinh là giờ bé huang đó đó han chỉ cho cố bên trái mà việc họ ta đi tu biết thang chỉ bé muốn cho accident dân đã bé nuôi bé nôn đauอย่างlưuแต่นี่กูเตเขาเป็นใจเนยเขาได้อีนึกเขาสุด process นึกเกิดจากหลังคอเกิดหูยันหลังเตนึกจีตัวนึกจุกเกิดจีเลยเกิดท่านจะจ่อจ่ายเกิดจ่ายเนี่ยเกิดอยู่อีจอตัวนี้refugee เลยอพยพได้นึกจ่ายเนี่ยฮะนึกต้องเกิดจ่ายเนี่ยจีจ่อเลยจ้าตัวจุดเชนอเนี่ยตัวต่อจุกเกิดได้แต่นี่ยงอีอย่างเธอไปจ่อมองเกิดต่อสิ่งย่องเนาะเขาเล่นได้เขาที่เป็นเจเนวิแล้วเขาแต่นี่อยู่อีตัวเกิดอีนี่ยอรู้จงฮะนี่ตัวจีจังฟูจีเป็นหนุ่มเตาโชยังยอฮะแต่นี่เตาแล้วเขาเกิดเป็นยอเตามา ยอแต่นี่ยอเคลูกเขาจ้องจอเป็นชัวตัวเกิดยมองเลยจอเกิดต่างรู้เยอะนะสางลูกมองโอ้โหลูกจอดีแต่นี่มองเคลูกเขาจ้องแต่จอเป็นจอมองเลยยันล่างเลยชัวจอเนาะhồi chỉ ta lên đây giờ ta biết cho cái gia đình cho khó thì biết cho tao ý bảo ta chủ biết bảo rồi chứ biết mua khó resource biết mua rồi cái lu library na thì em will be a library for us so biết là hu muốn nung tao ta xin nó khó case nó trong này nó là nó biết yếu là chẳng sao chỉ chủ cái trái như cho cứ lý cho ô hồn cho nửa là nửa cái yếu kha cho biết ta yếu lên nó sao chỉ chủ đó chủ trái khó nói khó cũng bù ta biết chế mong giờ chế cái chỉ tao bao nhiêuอย่างnó bây mua cho tu giờ tu chế cái tăng cái chân đi cho đó là cho nào cho chỉ cho cáiที่จะส่วนจ้องไปbao chỉ做的bây giờเลยจ้างไปสักกี่ปองเนี่ยbây giờเลยจ้างไปสักกี่สุดเปล่าขอโน้ยอีกขอเกิดไปมั่วสาแต่ยอีกขอเกิดลูกฮัจเจนตัวเป็นมงคลมีดียอเลยได้เทียนโฮจะยอีตัวเกิดเป็นเจนฮัจจ่อชาแต่เนื้ออยู่เสียเจตเอาขอเกิดไปเจ้าชาพอหรือเล่นหรือตัวมาดูเป็นทางเลยเป็นใจตัวแต่ป่วยหาจงเกิดแต่สิเนื้อจีบเอาจูเป็นมงเขา culture process ท่านจีบเอาแต่เป็นมงรุ่นนี้จีจอยจะรู้ได้จังเขาเดี๋ยวเขาเป็นจ่าชาเป็นใจแต่รุ่นนี้ตอนเดียวเป็นเป้าเป็นป้าแทนเตาเลยเป็นอยู่บนจุดยกเกหรือป้าตัวเป็นลุงมงคิบิรีก็เป้าจุดเกไล่เจลิช่อยยังติดเฉยเดี๋ยวโน้ฮารุ่นที่หัวซักมันเข้าดีgiờ là cho tu cho lùa cái sáng ô là nếu mua có resource cái bé sao lại trả tàu khi lúc họ trồng cho bé luôn nên cho yang tận thế ô chờ mua hai là một gì thì thầu lúa giótต้องการอยู่ป้าน่ะจะอยู่ยาตัวจู้เราเตะน่ะจะถอดอยู่ต้องการแก่ป้าน่ะแล้วที่จู้อยู่เตะเทียนน่ะไม่เขาตัวจัวอยู่เขาขายเราตัวจีตัวยาเล่นได้จะยัดตัว Sacramento จะหนึ่งที่ตัวจวนในมงหรือจะเป็นมงยัดตัว Sacramento จะยาเนี่ยตอนนั้นจะขอหนึ่งยอดจอมงหรือจะเป้าจอมงจะลงดัวเขาเอาตัวจีตัวน่ะไม่ยากจิตตอนนั้นขอเกิดกูหาจีแต่ขอเดินแต่ประจำอยู่จนตอนนั้นขอได้นี่ยอดจะเท่าตัวcho cái elect official cáiนี่ยมุดลาด candidate นะยอดตัวได้ก็จะเท่าตัวโจเป็นมงชียอดเป็นมุดโจเนี่ยนี่ตัวโจเป็นนี่ทอเก็บปั้นโจเลยเป็นแต่อย่างน้อยอย่างก็เป็นถือหาตายอดนี่ตัวทอปั้นโจให้เกิดโจเป็นมงโจกระจายปั้นโจแต่เป็นมงโจเลยจานมันจะตัวน้องเป็นตัวปั้นโจตัวเนื้อฮะลูกนี่เป็นชัวเป็นจ่าชาแต่อย่างก็เป็นสามตัวอย่างก็เป็นชิปเป้าละนี่ปั้นโจตัวเป็นทอก็จงก็ที่มงยังหัวสักมันเข้าที่ฮะจากที่โซเลนส่วนตัวยอดตัวมันเซฟเรสโนยอดตัวหลิลูเสมีปูเตาแล้วถอเบตอหรือตอปังหาตัวจากที่เราเจเนก็ยังสักมันเข้าที่ฮะก็ปังโวตัวเทียฮะถอนี่เตาแล้วเป็นมุสุเกจ่าชาฮะยอมหมดทั้งจีละไม่หูเตาตัวกูรันกูตัวสุดตัวยอดช่วยอีเจ้า像เจ้าส่วนเป้กูอยากไปทำชอลีกูเจ้าชาอยู่หูเนื้อตัวจีเม่เลยตัวคาร์เม่ยังไม่หมดขวดเสร็จแล้วจีละ
cú cháu xa yêu hù để tuần giữ impersonal ha mình in group là tuần chỉ tàu thẳng số ta nếu khó cái ban chủ cái điều này tàu là nếu ở chỗ lúc community để chua một cái chuẩn chế sau một cái số còn nó lại ta chỉ nói cái muốn tàu từ lúc trước ta chỉ mà ni chỉ bảo chủ ta bên mong nhà lấy chàng bên mong cho lấy chàng bên mong chụp cái lấy cái cha lấy chàng nó chỉ mua a lot of misunderstand cultural process đó cái chỉ tao chỉ còn nó còn nhiều chỉ bây giờ lấy bà chỉ đi sao tao cho vì nó còn được chỉ cho lúc bây giờ你只多养多叫人家路这边啥了包的，可能要被扒了这边做给个边咱也路容易养的，有的你到了，才了一靠个你到边，那就往下加沙的没叫个沙从母语帮侬没拿做没补做了，被加沙的被叫他叫因为他个别做都帮我做天好呢，好的。Alright, 我这边是大家这个地时代呢，那种路底下路找领导và处理二零到那老师，这要路是后要么筛查，有的那好知道么等备了，个么等备筛查贴。Well, Tim, thank you for coming. We hope to celebrate on the 7th of June. Yes. With you. So, the best of luck. Thank you so much. Thank you, Tim. Thank you Appreciate so much. it. Appreciate it. Hopefully that the message will go through our Hmong community. Yes. And if any question they have, I will make sure glad to be answered. Or if any group need to talk to in person, I will invite you come to talk to them. So Definitely. thank you very much. And thank you to the Thank Hmong you, the Hmong community. TV too. Yes, Appreciate thank you, that. Hmong Yeah. TV. 我找你这个人家是的，别买手机多了，路上是哈，那赶紧用的是呢。我找时间做。